Chiều 26 tháng Chạp năm 2018, chúng tôi gặp Tiến Dũng trên sân vận động Hàng Đẩy, nơi anh cùng câu lạc bộ Hà Nội tập luyện buổi cuối cùng trước khi nghỉ Tết Nguyên đán. Tháo đôi găng tay màu xanh, chàng trai phẩy qua bộ quần áo lấm lem dính đầy đất cát và cỏ khô rồi ngồi bệt xuống sân cỏ nhoẻn miệng cười bắt đầu cuộc trò chuyện. Dũng cởi mở tâm sự về một năm 2018 nhiều niềm vui và kỷ niệm đã qua cũng như những mục tiêu anh mang theo khi đón năm mới 2019 tới. Tết là gia đình những ngày giáp Tết âm lịch, điều mà chàng thủ môn sinh năm 1997 muốn làm nhất lúc này là được về nhà thật nhanh bởi anh đã đi xa gia đình khá lâu. Ngày 26 tháng 1, tuyển Việt Nam về đến Hà Nội sau hành trình dài tại ASEAN Cup 2019. Nếu các đồng đội đều đã tranh thủ trở về thăm nhà thì Tiến Dũng ở lại Hà Nội làm các thủ tục chuyển đến đội bóng mới và tập luyện cùng câu lạc bộ đến ngày mùng 1 tháng 2 mới có thể về quê. Đây là lần đầu tiên em đi xa mà không gọi được về nhà lâu nhất. Gần 1 tháng trời em không được nói chuyện với bố mẹ. Em rất nhớ nhà, không biết sức khỏe cả nhà như nào. Bố em cũng hay ốm lắm, không gọi được thì cũng trăn trở, tìm đủ mọi cách nhưng vẫn không gọi được. Tiến Dũng ngậm ngùi chia sẻ về nỗi nhớ nhà khi ở tại UE thi đấu cùng đội tuyển Việt Nam. Anh chàng thành thực nhà em còn bộn bề lắm, bận lắm, vậy nên Dũng chỉ muốn nhanh chóng về bên gia đình thân yêu, dọn dẹp nhà cửa và phụ giúp bố mẹ đón một cái Tết ấm áp, vui vẻ. Tiến Dũng sinh ra trong một gia đình người dân tộc Mường tại xã Phúc Thịnh, huyện miền núi Ngọc Lc, tỉnh Thanh Hóa. Hàng năm, gia đình anh thường tổ chức ăn Tết khá linh đình với nhiều phong tục, tập quán chứa đựng những nét đẹp văn hóa của người Mường từ nghìn xưa vẫn còn được lưu giữ lại. Bởi vậy, giáp Tết chính là thời điểm bố mẹ Tiến Dũng bận bịu vô cùng. Em đã chuẩn bị đầy đủ quà Tết cho bố mẹ. Bố mẹ bảo không cần gì cả nhưng em vẫn sắm những gì có thể hoặc thấy bố mẹ còn thiếu. Em có mua cho mỗi người một đôi giày, một chút quần áo nữa, Dũng tâm sự. Quanh năm đi xa nhà, Tiến Dũng hiểu nỗi thiệt thòi của gia đình khi không có con trai gánh vác. Tuy nhiên, những chuyến đi là cách giúp anh chàng trưởng thành và giúp đỡ được gia đình nhiều hơn. Những thành tích trong năm 2018 mà anh đã cùng các đội tuyển U23 Việt Nam, Olympic Việt Nam và tuyển Việt Nam chắc chắn sẽ khiến bố Khánh, mẹ Điều hay em trai Tiến Dũng, chị gái Diệu Hương tự hào biết bao. Không chỉ vậy, sau các giải đấu, Tiến Dũng cũng gom góp dành dụm tiền để sửa sang lại nhà cửa khá nhiều đem lại niềm vui cho những người thân yêu. Bóng đá là quan trọng nhất, quảng cáo bên lề không ảnh hưởng gì. Năm 2018 là một năm nhiều thay đổi với Bùi Tiến Dũng. Anh chàng trở thành người nổi tiếng sau tiếng vang tại vòng chung kết U23 châu Á diễn ra tại Thường Châu, Trung Quốc tháng 1 năm 2018. Facebook cá nhân có hơn 3 triệu follower nhưng lượng người hâm mộ Dũng chắc chắn nhiều hơn con số đó. Nhất cử nhất động của chàng thủ môn quốc dân được dân mạng săn đón liên tục săn đón. Và chỉ sau 23 châu Á, anh chàng đã nhiều lần rơi vào các scandal trên mạng xã hội mà ồn ào nhất là những tranh luận xung quanh việc một cầu thủ đóng quảng cáo khá nhiều. Việc Tiến Dũng xuất hiện nhiều trong các show quảng cáo, chương trình truyền hình khiến một số fan tỏ ra khá lo lắng. Cùng với đó, việc thường xuyên phải ngồi dự bị tại đội bóng xứ Thanh khiến fan không khỏi lo lắng về việc xuống phong độ của thủ thành này. Tuy nhiên, Dũng đã thẳng thắn nhìn nhận về vấn đề này một cách nghiêm túc. Anh cho biết các hợp đồng quảng cáo sẽ không ảnh hưởng gì đến anh. Tự bản thân em sẽ sắp xếp công việc cho phù hợp. Em sẽ làm những gì tốt nhất cho bản thân. Ai cũng muốn bản thân mình tốt lên chứ không muốn đi xuống nên mọi người yên tâm em sẽ làm mọi điều tốt cho em.
Bóng đá là quan trọng nhất với em nên chỉ khi ngoài giờ tập, được nghỉ em mới nhận thêm quảng cáo bên lề để có thêm một chút thu nhập thôi, Tiến Dũng gửi gắm đến người hâm mộ. Chiếc áo số 36 Dũng đã chọn số áo 36 khi đến đội bóng thủ đô. Sự lựa chọn gợi nhiều liên tưởng ấy cũng được chính chủ tiết lộ. Người ta thường nói 36 là số của Thanh Hóa. Khi em rời câu lạc bộ quê hương, em muốn chọn con số này như một cách để luôn nhớ đến nơi trông rau cắt rốn của mình. Trong bức tâm thư gửi người hâm mộ bóng đá quê nhà, Tiến Dũng cũng đã khẳng định anh trân trọng màu áo mà mình đã trên mình từ những ngày mới bắt đầu sự nghiệp. Và số áo 36 chính là sự tri ân và tình yêu của anh dành cho Thanh Hóa. Dù đã ra đi để tìm thử thách mới, anh chàng vẫn mong bóng đá quê hương mình sẽ phát triển và thành công nhiều hơn nữa trong tương lai. Ngày 27 tháng 1, chuyện Bùi Tiến Dũng chính thức rời câu lạc bộ Thanh Hóa được thông tin rộng rãi trên truyền thông và mạng xã hội khiến người hâm mộ đội bóng xứ Thanh không khỏi buồn phiền. Đội bóng của huấn luyện viên Nguyễn Đức Thắng đang rơi vào cuộc khủng hoảng nhân sự khi nhà tài trợ rút lui. Vũ Minh Tuấn chuyển về Viettel, Nguyễn Trọng Hoàng chưa công bố bến đỗ mới nhưng cũng đã xác nhận muốn rời đi. Và người con của Thanh Hóa là Bùi Tiến Dũng cũng đã hoàn tất việc chuyển đến câu lạc bộ Hà Nội vào ngày 28 tháng 1. Câu lạc bộ Hà Nội có những mục tiêu mà song song với mục tiêu của em, mà ở đây có rất nhiều đồng đội mà em từng chơi cùng nên em dễ hòa nhập hơn, Tiến Dũng nói về lý do bén duyên với Hà Nội FC. Năm mới, khát vọng mới những ngày năm cũ khép lại, chàng thủ môn quốc dân một thời khiến người hâm mộ Việt Nam phát cuồng mang trong lòng những tâm sự chất chứa của một người trẻ đầy khát khao và nỗ lực thể hiện mình. Hai giải đấu gần đây nhất là AF Cup và ASEAN Cup, Tiến Dũng đã phải ngồi dự bị bởi Đặng Văn Lâm vẫn đang thể hiện phong độ đỉnh cao. Việc ít được ra sân cũng ảnh hưởng nhiều đến Dũng, tuy nhiên, đó càng là lý do để anh chàng cố gắng nhiều hơn trong năm mới 2019. Với bất cứ thủ môn nào, càng được chơi nhiều thì càng vững chắc hơn. Khi em không được thi đấu nhiều thì khả năng của em sẽ phát triển chậm lại. Bù lại, em phải tập luyện nỗ lực hơn nữa. Năm mới, em sẽ cố gắng để được thi đấu thật nhiều tại câu lạc bộ Hà Nội và trong một năm đó, bản thân mình sẽ xem xét về phong độ, sự hòa nhập và các yếu tố khác rồi mới tính đến bước tiếp theo. Tương lai rất khó đoán, em chỉ chọn những gì tốt nhất và phù hợp với những mục tiêu của bản thân mình. Tiến Dũng quyết tâm. Bản hợp đồng của chàng thủ môn này với câu lạc bộ chủ quản có thời hạn 1 năm. Sau khi kết thúc thời gian hợp đồng, việc có gia hạn tiếp hay chuyển đến đội bóng phù hợp hơn sẽ được hai bên bàn bạc sau. Bên cạnh đó, Tiến Dũng cũng đặt mục tiêu cải thiện trình độ ngoại ngữ. Tiếng Anh của em thì khá là tệ. Em chỉ có thể khát thì xin nước, đói thì xin cơm thôi. Em cũng mong muốn khỏa lấp những thiếu sót. Em dự định tìm gia sư để học thêm trong năm nay.